여러분 안녕하세요. 저는 파라다이스 아일랜드에서부터 댄싱 위터 스타즈까지 같이 참여하게 된 이후연입니다. Xin chào mọi người, tôi là Lee Huyen đã bắt đầu từ đảo Thiên Đường và đến Dancing with the Stars hiện tại ạ. 네, 여러분 안녕하세요. 솔로지옥 그리고 미스 코리아 안민영이라고 합니다. Xin chào mọi người, tôi đến từ Single Inferno 3 và Miss Korea Min Young ạ. Tức là hai bạn đều tham gia những show hẹn hò. 두 분 다 데이팅 프로그램, 연애 프로그램을 참가하셨네요. Và bây giờ hai người tham gia vào một cái chương trình mà phải sử dụng vũ đạo rất là nhiều. Thì chắc là cũng có cái sự mà thay đổi môi trường như vậy. Thì từ hẹn hò nó chỉ là tình cảm, chuyển sang một cái show mà mình sẽ phải dùng kỹ năng và kiến thức của mình rất là nhiều trong cái chuyện vũ đạo rồi đó. Không biết là các bạn có năng khiếu trước, có tập luyện trước hay là như thế nào mà lại tham gia vào cái show lần này? 처음 시작을 연애 프로그램으로 시작하셨다가 이제는 어쨌든 춤추는 댄싱 위드 스타에서 이제 춤추는 프로그램에 참여하게 되셨는데 뭐 혹시 어렸을 때부터 뭐 그쪽에 재능이 있으셨던 걸까요? 어떤 계기로 프로그램에 참여하게 되셨을까요? 저는 프로페셔널한 댄서는 아닌데 발레를 5년 동안 취미로 했었어요. Tôi không phải là vũ đạo chuyên nghiệp gì đó, nhưng mà hồi nhỏ thì tôi đã tập qua ballet khoảng 5 năm ạ. 그래서 춤에 대해서 잘하는 건 아니어도 정말 취미로 오랫동안 할 만큼 흥미가 많았습니다. Nên cũng có một thú vị để có thể tham gia chương trình ạ. 저는 춤을 춰본 적이 거의 없는데 미인대 준비하면서 한국무용 조금 했었고 못 추지만 안 틀린 척은 잘해요. Thật ra tôi thì chưa bao giờ tập nhảy bao giờ hết, nhưng mà khi chuẩn bị Miss Korea thì tôi có tập vũ điệu của truyền thống của bên Hàn Quốc một chút, nên mặc dù không nhảy giỏi nhưng mà tôi có thể giả là không bị sai. Về Địa ngục độc thân á, thì ở Việt Nam cũng có một số bạn xem, nhưng mà rõ ràng là các khán giả Việt Nam rất là quan tâm đến đảo Thiên Đường trong thời gian vừa qua, và Huyen cũng có một cái lượng fan rất là lớn ở Việt Nam, thì cho nên là các bạn fan đó cũng ủng hộ Huyen ở trong bước nhảy Hoàng Vũ. Không biết là Huyen có cảm nhận được cái sự quan tâm của khán giả Việt Nam dành cho mình từ sau đảo Thiên Đường tới giờ hay không? 어쨌든 솔로 지역도 많은 팬분들이 계시지만 어쨌든 베트남에서는 현재 파라다이스 아일랜드가 어쨌든 큰 유명세를 갖고 있다 보니 후연 씨도 특별히 이제 베트남에서 파라다이스 아일랜드를 통해 수많은 팬분들을 보유하게 되셨고, 어쨌든 이제 댄싱 위드 스타까지 넘어오게 되면서 그 팬분들이 이제 같이 넘어오고 있다는 그런 현상을 좀 보고 계시나요? 저는 그렇다고 생각을 해요. 왜냐면 SNS를 통해서 되게 많은 응원의 메시지를 받고 있기 때문에 저희 파라다이스 때도 제가 발레를 춤을 뭐 취미로 했었다 이런 내용을 말씀을 드린 적이 있었는데, 그 방송을 보고 파라다이스 팬분들께서도 이번에 발레 한번 제발 보여주세요 이런 메시지를 많이 보내주시는 것 같아요. Dạ vâng ạ, thật ra có rất là nhiều bạn đang có nhắn tin cho tới tôi, thì có rất là nhiều người cũng mong muốn tôi có thể nhảy ballet ở trong bước nhảy Hoàng Vũ ạ. Nhưng mà bạn có biết được là rất nhiều fan đang chờ đợi mỗi tuần để có thể là theo dõi cái sự mà thay đổi biến chuyển của Huyen hay không á? 많은 팬분들이 이제 후연 씨의 이제 변화 과정을 되게 보고 싶어서 매주 이제 기다리고 있는 걸 알고 계시나요? 실감은 못했는데 다들 되게 궁금해 하시더라고요. 그래서 파라다이스는 좀 더 제 모습, 제 성격을 많이 보여드렸던 것 같은데요. Thật ra cũng không có cảm nhận được nhiều cho lắm, tại vì cũng không có gặp gỡ các bạn nhiều, nhưng mà hình như cũng có rất là nhiều bạn đang rất là thắc mắc về quá trình của tôi ạ. 파라다이스 아일랜드 때 좀 더 좀 젠틀하고 부드러운 모습을 많이 보여드렸다면, 이제 부옥니아이 환부에서는 좀 더 화도 많이 내고 카리스마도 있고 조금 섹시한 모습도 기대해 주시면 좋을 것 같아요. Thì thực ra trong đảo Thiên Đường thì tôi cũng chỉ có một cái image là ngồi yên hiền lành, không nói gì nhiều hết. Nhưng mà ở trong bước nhảy Hoàng Vũ thì sẽ có rất là nhiều phần mà tôi sẽ nổi giận lên, rồi có một chút sexy ở trỏng nữa ạ. Khi mà gặp trong cái cuộc trò chuyện trước của mình với lại Minuk
và Ryan. Thì hai người có nói là có gặp gỡ Huyeon bên ngoài và Huyeon than là trời, tập cho bước nhảy Hoàng Vũ rất là cực, và kể cả Minh Nhân cũng có than nói sao mà cực quá. Thì thật sự là tham gia cái show này hai bạn có cảm thấy là quá vất vả hay không? 전에 민욱 씨하고 나연 씨가 왔을 때도 이제 댄싱 위드 스타즈가 너무 힘들다라고 이제 말씀하셨던 것 같은데, 근데 민영 씨도 좀 그런 말을 했었나 봐요. 그래서 어떤 것 같아요? 실제로 그렇게 많이 힘드나요? 미스 코리아가 제일 힘들다고 생각했는데 더한 것이 있다라는 걸 알게 되었고 근데 그래도 저희가 성장하는 걸 보면서 저희끼리 많이 의지하고 또 이런 좋은 기회 주셔서 감사하게 생각하고 있어요. Thì thật ra tôi nghĩ rằng lúc đầu thì tôi nghĩ rằng Miss Korea sẽ là mệt nhất, nhưng mà ai ngờ lại có mệt hơn nữa. Thì nhưng mà sau chương trình này tôi cũng đã có học được rất là nhiều điều và hai người đều cố gắng để có thể chiến thắng chương trình này ạ. Huyeon. 저도 그 댄싱 위드 더 스타즈 프로그램 촬영하면서 저의 한계를 되게 많이 느꼈어요. 예를 들어서 잘 안 되는 동작이 있고 평생 안 쓰던 근육들을 써보다 보니까 그런 부분에서 좀 어려움을 많이 겪었었는데, 저는 그래도 무대를 되게 좋아하는 것 같아요. 그래서 한번 열심히 힘들게 노력해서 그 무대를 하고 났을 때 느끼는 그 쾌감과 팬분들이랑 소통하는 그런 또 사랑을 많이 받으니까 그런 것들이 되게 감사했어요. Thì thực ra trong quá trình tập nhảy thì có rất là nhiều cơ trong cơ thể của tôi chưa bao giờ sử dụng tới, nhưng mà sau khi tập thì tôi lại sử dụng những cơ chưa từng sử dụng, thì cảm thấy cái hạn mức của mình đã tới rồi. Nhưng mà mỗi lần sau khi những bài tập và sau khi lên sân khấu biểu diễn thì cái sức thỏa mãn này rất là đã, và mỗi lần tôi gặp được khán giả thì tôi cảm thấy rất là tốt ạ. Tính ra là hai bạn ở Việt Nam là tới bây giờ là được bao lâu rồi ha? 두 분이 이제 베트남에 계신 지 얼마나 되셨죠? 3달 반인가요? 네, 저희 지금은 한 3달 반 정도 지났죠. 네. Hình như cũng được khoảng 3 tháng rưỡi rồi ạ. Huyeon như nhiều hơn tại vì cái đảo Thiên Đường nữa đúng không? 후연 씨는 근데 파라다이스 아일랜드 때문에 더 오래 계셨지 않나요? 파라다이스 아일랜드를 4월에 찍고 그리고 나머지 기간을 한국에서 보내다가 8월 말에 다시 돌아왔어요. Thì thật ra đảo Thiên Đường thì tôi đã qua Việt Nam và quay vào tháng 4 và quay khoảng 12 ngày xong rồi đã quay về lại Hàn Quốc, xong rồi khoảng đến tháng 8 tôi mới quay về lại Việt Nam ạ. Thì hơn 3 tháng ở Việt Nam cũng là một khoảng thời gian không có ngắn lắm, thì không biết là trải nghiệm của các bạn hiện giờ là được như thế nào rồi? 사실 베트남에서 3개월 반은 이제 짧은 시간도 아닌데 혹시 현재까지 경험은 좀 어떠신가요? 저는 베트남에 있으면서 너무 재밌는 일들도 많고, 제가 오토바이를 한국에서 많이 못 타봤는데 여기선 정말 좀 자유롭게 탈 수가 있잖아요. 그런 것들도 너무 행복했어요. Thì thật ra ở bên Hàn Quốc thì tôi không có cơ hội nhiều để có thể đi được xe máy, nhưng khi qua được Việt Nam thì ở Việt Nam rất là tự do để có thể được đi xe máy, thì em cảm thấy việc này rất là đã. 저도 촬영을 하면서 재밌는 일들이 많았던 것 같은데 뭔가 저도 제일 세다고 생각하고 여기 왔는데 베트남 친구들이 엄청 파워풀한 거예요. 보면서 운동을 열심히 해야겠다고 생각을 했고 많이 배워가는 것 같아요. Thực ra lúc đầu thì tôi nghĩ rằng tôi là một tính cách rất là mạnh mẽ, nhưng mà về Việt Nam thì thấy lại là các người chơi Việt Nam thì cảm thấy mạnh mẽ hơn, nên nhờ đó tôi cũng đã học được rất là nhiều điều và phải tập thể dục nhiều hơn nữa. Lần trước có một nam diễn viên mà mình cũng quên mất tên rồi, bạn có tổ chức một cái fan meeting ở Việt Nam, xong bạn kể là bạn muốn đi qua đường, xong rồi bạn đưa cái tay bạn làm dấu để xe ngừng lại, bạn đi qua đường, nhưng mà mặc dù bạn cố gắng hết sức nhưng mà không ai ngừng lại, và bạn không biết cách qua đường như thế nào. Bạn tự hỏi là có phải là cái cách xin qua đường của mình là chưa đủ lịch sự hay như thế nào, nhưng mà sau này bạn mới biết là ở Việt Nam thì mình qua đường cứ qua đường, xe chạy cứ chạy thôi. Thì không biết hai bạn có rơi vào những cái trường hợp giống vậy không? 전에 라디오 방송에 오셨던 유명한 한국 배우분이 한 분 계셨는데 지금 이름이 기억이 안 나시는데, 이제 베트남에서 이제 횡단보도를 이제 건너려고 했는데 이제 손을 이제 공손스럽게 올리면서 이제 저 좀 지나가겠습니다 하고 있었는데 이게 사람들이 안 비켜주더라고요. 근데 사실 나중에 알고 보니까 이제 다 무시하고 그냥 갈 길 가면 그 사람들도 이제 갈 길을 간다라는 걸 깨달았더라고요. 그래서 혹시 두 분도 베트남에 있으면서 그런 경험은 없으셨나요?
저는 처음에 또 이런 문화가 익숙하다 보니까 처음에는 길을 건널 때 어떤 타이밍에 건너야 되나 눈치 싸움을 굉장히 많이 했었는데 오늘도 제가 택시를 건너편에서 내리는 바람에 이제 잘 건너고 요즘엔 이제 전문가가 다 됐습니다. Thực ra thì lúc đầu tôi cũng có gặp khó khăn về việc đi qua đường tại vì không biết cái văn hóa sẽ áp dụng như thế nào ạ. Nhưng giờ cũng đã 3 tháng rồi, với lại hôm nay tôi cũng đã đi xe taxi và xe taxi cho tôi xuống ở bên kia đường nên tôi cũng phải đi bộ qua. Thực ra nhưng mà giờ 3 tháng rồi tôi đã thành một chuyên nghiệp để có thể đi qua đường ở Việt Nam rồi ạ. 박민정. 저는 제 댄스 파트너가 불가리아인이어서 엄청 큰데 제가 아빠라고 부르는 걸 싫어하지만 아빠라고 불러요. 그래서 제가 항상 겁내면 손잡고 저를 이렇게 끌고 가져요. Thực ra người nhảy với tôi là người Bulgaria. Thì mỗi lần tôi đi đâu đó thì tôi cũng hay gọi anh ấy là bố. Thì mặc dù anh ấy rất là ghét tôi gọi anh ấy là bố, nhưng mà tôi cũng gọi là bố tại vì mỗi lần đi qua đường tôi phải nắm tay ảnh để ảnh có thể mở đường cho tôi đi ạ. Mà hai bạn là có ở chung không hay là mỗi người là ở một nơi khác nhau ha? 두 분은 혹시 따로 살고 계시나요? 아니면 같이 살고 계시나요? 같이 맞아요. 저희 같이 살고 있어요. Đang sống chung ạ. 밤마다 호연이가 제 방을 찾아오거든요. Tại vì hàng đêm 맨날. Huy Anh cứ qua phòng tôi chơi ạ. 맨날 같이 자자고 언니 침대 가서 이렇게 언니 같이 자요 Cứ hàng đêm, 조르고 있어요. cứ hàng đêm tôi qua gõ cửa, chị ơi cho em ngủ chung với chị đi. Mà hai bạn ở bên Hàn Quốc là có biết nhau trước chưa ha? 한국에 있었을 때는 알고 있었던 사이였나요? 몰랐던 사이예요. Dạ không ạ. Tức là phải qua tới cái bước nhảy hoàn vũ mình mới làm quen với nhau. 그러면 이제 댄싱 위드 스타에 오시게 되면서 이제 두 분이 친하게 된 계기인 거죠. 맞아요. Mình có nghĩ mình là đối thủ của nhau không? 혹시 서로 경쟁자라고 생각하고 계실까요? 아니요, 전혀 견제자라고 생각하지 않고 저 좀 견제해 주세요. 호연이의 컨셉은 섹시기 때문에 제가 넘볼 수 없다. Thật ra Minh Nhân nghĩ rằng là không phải là đối thủ của nhau tại vì Huy Anh là có một image sexy nên hai người không hề trùng khớp ạ. Mình thấy là các bạn nghệ sĩ của Hàn Quốc mà khi qua Việt Nam á thì không biết là mình có theo dõi đầy đủ hay không, mình không chắc, nhưng mà những cái clip mà nó viral ở trên TikTok á là các diễn viên mà hoặc là nghệ sĩ Hàn Quốc qua Việt Nam là có hai món là mọi người rất là thích. Một á là ăn xoài, hai là ăn chuối. Thì không biết là cái đó là do những người đó thích hay là người Hàn Quốc thích ăn xoài với ăn chuối, và thành qua Việt Nam là thấy toàn ăn mấy cái món đó, ở mukbang toàn là hai món đó. Còn không biết hai bạn này thì như thế nào, món yêu thích tại Việt Nam là cái gì? 한국 분들이 보통 베트남에 오면 가장 많이 찾는 과일이 망고랑 바나나더라고요. 그래서 그분들이 그런 건지 아니면 한국 분들은 거의 다 그런 건지 모르겠어요. 혹시 두 분은 뭐 어떤 걸 좋아하세요? 베트남에서? 저는 망고를 진짜 좋아해요. 그래서 파라다이스 아일랜드에 있을 때도 그 브랜드는 기억이 안 나는데 망고 젤리가 너무 맛있더라고요. 그래서 그 이후로는 계속 여기 살 때마다 망고 젤리를 찾고 있어요. Thật ra lúc quay ở đảo Thiên Đường thì ở đó các ekip có hay để mấy cái kẹo mango ở trỏng ạ. Thì chị ấy luôn luôn cứ xuống ăn 1-2 cái xong rồi bị nghiện, cái đấy giờ vẫn đang còn ăn cái đó. 저도 망고를 되게 좋아하긴 하는데 전 여기 와서 코코넛 주스를 처음 마셔봐가지고 요즘에 코코넛 뭐 커피라든지 이런 거 자주 즐겨 마시고 있어요. Thì Minh Nhân thì lần đầu qua Việt Nam thì lần đầu uống được một trái dừa mà ngon quá, hiện tại giờ cà phê cũng phải uống cà phê dừa mới chịu ạ. Mà mình xem phim Hàn Quốc thì mình thấy là hay giới thiệu cũng như là hay uống á, cái nhân vật ở trong phim hay uống là sữa chuối. Thật sự là có người Hàn Quốc có thích sữa chuối hay không? 그 드라마나 영화 이런 데 보면은 바나나 우유를 되게 많이 드시던데 혹시 Banana 우유. 한국 분들이 이제 바나나 우유를 실제로 많이 좋아하시나요? 저 같은 경우에는 바나나 우유를 진짜 좋아해요. 그래서 사실 그 편의점에 가면 쉽게 구할 수가 있거든요. 그래서 학창 시절 때부터 좀 스트레스 받을 때 아니면 살짝 출출할 때 그럴 때 바나나 우유를 맨날 사 먹었죠. Thực ra cá nhân tôi thì tôi rất là thích sữa chuối. Từ hồi cấp 3 cho đến bây giờ cứ mỗi lần đói bụng hay là có gì đó căng thẳng bị stress quá thì tôi cứ chạy qua mấy cửa hàng tiện nghị lấy một cái uống ạ. 제 생각에는
남자들이 여자 플러팅을 할 때 초코우유나 바나나 우유를 항상 사주거든요. 그래서 많이 마시는 것처럼 이렇게 나오는 게 아닐까. Theo cá nhân tôi nghĩ á, thì đó là một cách bạn trai hay tán tỉnh những phụ nữ á. Tại vì mỗi lần bên Hàn Quốc mà muốn tán tỉnh phụ nữ á, mỗi lần đi uống rượu hay gì đó thì các bạn nam hay thường mua một là sữa sô cô la hoặc là sữa chuối để mà để đỡ bớt bị xỉn á. Nhưng mà ý là có nhiều loại sữa mà tại sao phải là sữa chuối đó? 근데 여러 가지 우유가 있는데 왜 하필이면 바나나 우유예요? 아, 약간 무심하게 챙겨줄 때 바나나 우유를 툭 학생들은 좀 주고 좀 성인들이 초코우유를 주잖아. 전 초등학생이었나 봐요. Thì thật ra sữa thì các bạn trẻ thì hay thường uống sữa chuối nhiều, còn các bạn lớn tuổi thì thường qua sữa sô cô la. Thì chắc đó là lý do khác nhau vì tại sao hay cho sữa chuối và sữa sô cô la. Thế còn về cái chuyện ăn uống thì hai bạn ở Việt Nam ăn uống là có mua đồ về nấu hay là ăn ngoài hay là ra sao? Có đi thử siêu thị Việt Nam chưa? 식사는 보통 어떻게 해결하세요? 집에서 보통 하시나요? 아니면 밖에서 주로 식사를 해결하시나요? 뭐 베트남 마트는 좀 가보셨어요? 저는 한 끼는 집에서 먹고 한 끼는 나가서 먹는 경우가 많더라고요. 그래서 보통 나가서 먹는 경우에는 피자 프랜차이즈도 많고 하고 집에서 먹을 때는 분짜를 진짜 좋아해요. Một bữa thì thường ăn ở nhà, còn một bữa thì thường hay ra ngoài. Thì mỗi lần ra ngoài thì em hay đi ăn pizza, còn ở nhà thì em hay thường ăn bún chả vì em rất là thích ăn bún chả. Giống Minúc. 민욱 씨랑 되게 똑같네요. 그런 일이 있었군요. vậy hả? Còn Minh Dân? 저는 후연이랑 보통 한 끼는 같이 먹고 한 끼는 댄서랑 먹는데 밤마다 항상 후연이랑 버블티를 시켜 먹어요. Thường buổi trưa thì thường ăn với Hu Yeon ạ. Còn buổi chiều thì thường ra ngoài để ăn cùng với các bạn nhảy chung ạ. Còn buổi tối thì về nhà thì em hay thường đặt trà sữa về uống với Hu Yeon ạ. Trà sữa. Sao nhìn body rất là đẹp á, mà trà sữa thì thật ra là calo rất là dữ. 근데 어떻게 몸매를 그렇게 유지할 수가 있으세요? 왜냐하면 버블티가 칼로리가 엄청 높거든요. 밥보다 버블티를 더 많이 먹는 것 같아요. Hình như em không có ăn nhiều mà uống trà sữa không thôi ạ. 저희 맨날 춤만 춰서 먹는 것보다 땀으로 배출이 더 빠른 것 같아요. Tại vì thật ra bọn em một ngày nhảy rất là nhiều nên thường uống được bao nhiêu cũng ra bằng mồ hôi hết luôn rồi ạ. Nhưng mà tới bây giờ thì đã thử được khoảng bao nhiêu món ăn của Việt Nam và hay ăn những món nào nhiều nhất? 그러면 현재까지 베트남 음식을 얼마나 드셔보셨어요? 그리고 어떤 걸 가장 자주 드세요? 제가 진짜 좋아하는 음식이 분짜 말고 하나 더 있는데 그게 껌땀? Cơm tấm. 껌땀. Signature of Ho Chi Minh City. 어쩐지 미용실에 갔는데 껌땀을 주신 미용실이 있어요. 그래서 거기서 먹었는데 진짜 너무 맛있는 거예요. 그리고 한국이랑 되게 좀 맛이 비슷하더라고요. Thực ra mỗi lần em đi make up thì mỗi lần ở tiệm make up đó hay cho em ăn một hộp cơm tấm. Thì em ăn vô rất là ngon. Từ lúc đó là em yêu cơm tấm luôn. Và cái vị nó cũng rất là giống ở bên Hàn Quốc ạ. bao nhiêu? 저는 쌀국수랑 반미를 좋아하는데 반미가 한국에 되게 유명한 서브웨이라는 샌드위치랑 비슷해요. 그래서 맛있게 먹는데 양이 항상 너무 많아서 항상 잘라서 이렇게 먹어요. Thực ra ở bên Hàn Quốc cũng có brand gọi là Subway, thì cũng là một dạng tiệm bán bánh mì, nhưng mà nó sẽ hơi khác với Việt Nam hơi nhiều. Nhưng mà mỗi lần ăn bánh mì ở Việt Nam thì nó nhiều quá nên em phải luôn luôn cắt ra làm hai rồi để thừa lại, xong để lần sau ăn ạ. Không, bánh mì ở Việt Nam nó rất là đa dạng á, và rất là nhiều kiểu luôn. Thật ra bánh mì Subway là nó cũng hơi to, có những cái chỗ họ bán bánh mì nhỏ rất là nhiều, và thành phố Hồ Chí Minh là một cái thiên đường bánh mì. Rất nhiều loại bánh mì, giá bao nhiêu cũng có và kiểu gì cũng có. 사실 베트남 호치민에서 특히 반미는 엄청 여러 가지가 있기 때문에 엄청 작은 것도 살 수 있고 엄청 큰 걸 살 수 있고 완전 천차만별이에요. 오늘 제가 먹은 건 이만했어요. Hôm nay em ăn to cái này ạ. Còn nếu mà mình có thử nấu cái món ăn Việt Nam lần nào chưa? 베트남 음식 혹시 요리해본 적은 있으세요? 저 요리해본 적 있어요. em có. 그 남이라고 하는 스프링 롤? 그거 이렇게 붙여가지고 먹는 거 있잖아요. 프라이팬에. chả giò. 짜조 말씀하시죠? 네, 짜죠.
Chả giò. Chả giò. Em có thử. Bạn ấy không nhớ tên. Nhưng mà bạn ấy có mua chả giò về tự chiên ở nhà. Thì cái đó nó đâu hẳn là nấu, tại vì cái đó người ta làm sẵn rồi mà. 근데 그건 거의 이미 다 조리가 다 된 건데 그냥 튀기기만 한 거잖아요. 맞아요. 제가 또 할 말이 있어요. Em có một điều cần nói ạ. 어제 같이 또 짬뽕 짜장면을 시켜 먹는데 언니 제가 뜯을게요. 뜯었는데 갑자기 분수가 터져가지고. Hôm qua em có một chuyện cần kể là hôm qua em với Huy Anh có đặt một món 짜장면 và champong về ăn, xong rồi Huy Anh nói để em xé ra cho, cái Huy Anh xé em phát nước nó bay tùm lum tá luôn ạ. 요리는 못하는데 뜯는 건 더 못해요. Em thì nấu ăn đã không ngon rồi mà em còn xé không được nữa. Nhưng mà thấy là thành phố Hồ Chí Minh thật ra là thời gian gần đây là người Hàn Quốc rất là nhiều đó. Thì hai bạn qua là bên cạnh là những bạn diễn rồi tham gia chương trình đó, hai bạn có điều kiện là quen cũng như là kết nối thêm với những người ở Hàn Quốc ở Việt Nam không? 현재 호치민에는 엄청 많은 한국 사람들이 와 계시던데 어쨌든 이제 촬영을 하고 이제 출연자들 같이 놀기도 하는데 뭐 혹시 베트남에 있는 한국 분들하고 뭐 만나게 되거나 그런 적은 있으세요? 저는 집 연습실 촬영장 이 루틴만 반복하다 보니까 원래 기존에 알던 친구들 아니면 댄싱 위드 더 스타즈를 통해서 알게 된 친구들 빼고는 딱히 교류할 기회가 전 별로 없었어요. Thật ra lịch trình của em là một là nhà, hai là chỗ tập nhảy hoặc là đi quay thôi ạ. Cho nên thực ra em cũng không có điều kiện để đi ra ngoài nhiều ạ. 저는 한국에 되게 친구들이 출장을 너무 많이 오는 거예요. 그래서 저는 한국에서보다 친구들을 갑자기 너무 많이 만나게 돼서 너무 신기했어요. Còn em thì thật ra các bạn em hay đi công tác qua Việt Nam thì hầu như em gặp bạn em rất là nhiều ở Việt Nam hơn là ở Hàn Quốc luôn ạ. Thế thì chắc là như Hu Yeon đâu có điều kiện tiếp cận những anh chàng đẹp trai nào là người Việt Nam ngoại trừ Michael Trương đúng không? 그럼 혹시 그 베트남에 있는 미남들 중에 마이클 층 말고는 만나게 된 사람은 없으신 거죠? 아쉽게도. rất là tiếc ạ. 아니요, 근데 이제 그 방송 촬영하다 보면 아니면 행사장에 가다 보면 이름을 차마 물어보진 못했지만 정말 잘생기신 분들이 많더라고요. Thực ra em có đi mấy lần đi sự kiện và đã có gặp rất là nhiều anh chàng rất là đẹp trai nhưng mà em không có cơ hội để hỏi tên. 근데 왜 언니는 소개 안 시켜주던가요? Mà sao không giới thiệu cho chị? 저도 못 물어봤어요. Em cũng không hỏi được mà. 저 베트남 친구가 없거든요. Em không có bạn người Việt Nam nào hết ạ. Thế Hu Yeon có thể giới thiệu cho Min Yeon, Michael Trương hoặc là Trần Mạnh Kiên. 그러면 민영 씨한테 마이클 증이나 점맞기 소개해주면 되지 않을까요? 그러면 되겠네요. 언니. chắc vậy được ấy ạ. 기다리고 있을게요. 네, em đang đợi Mạnh ạ. Kiên là một người rất đặc biệt đó. 만기는 되게 특별한 사람이에요. 되게 매력 있는 사람이에요, 언니. 하노이에 살아요. Cuốn hút rất là căng và anh ấy đang sống ở Hà Nội ạ. Quay trở lại với chương trình Bí nhạc Hoàng Vũ đó thì mình được biết là cả hai người đã có những cái cảm xúc phải nói là nó hơi trầm buồn một chút xíu, tại vì cái tập đầu tiên hình như là không ai được chọn, cả hai bạn đều không được chọn và mình xem thì Hu Yeon khóc luôn và nghe nói là Min Yeon cũng khóc luôn, thì mình có thể chia sẻ lại cảm xúc lúc đó như thế nào hay không? 어쨌든 댄싱 위즈 스타를 다시 돌아와서 그때 1화를 봤는데 두 분 다 선택을 못 받았던 상황이더라고요. 후연 씨도 그때 되게 많이 울으셨고 듣기로는 민영 씨도 그때 같이 울었다고 하는데 그때의 감정에 대해서 혹시 간단하게 한 번만 말씀해 줄 수 있을까요? 조금 조심스러울 수도 있는데 되게 카메라에 담긴 것보다 저희가 느끼는 감정이 더 많았을 거라고 생각을 해요. Em không biết phải nói vì sao nhưng mà trong tập đó các cảm xúc của em ở đằng sau camera thì lại rất là nhiều hơn nữa rồi, mà chắc chỉ có một phần nào đó được lên hình thôi ạ. Nhưng mà có phải là rất là kiểu như là mình buồn là vì mình không được chọn hay là có một cái lý do gì khác không? 어쨌든 그때 슬펐던 상황은 선택을 받지 못해서 좀 많이 슬펐던 상황인 건가요? 아니면 다른 이유가 있었을까요? 선택을 못 받은 것도 큰 이유 중 하나지만 어쨌든 함께 연습을 같이 했던 분들이 또 선택을 받지 못한 것도 받고 그래서 되게 좀 감정을 같이 공유를 했던 것 같아요.
그리고 어쨌든 한국에서 베트남을 정말 좋아하지만 해외에서 처음으로 두 번째로 방송을 해보다 보니까 어쨌든 조금 달랐던 점이 있지 않나 싶네요. Thật ra thì cũng có rất là buồn vì đã không được chọn, và cũng có một chút cảm xúc vì đã không được bạn kia lựa chọn mặc dù đã từng nhảy cùng với nhau. Và cũng em nghĩ là cũng có thể là do xa nhà một chút nữa. How about 미영 씨? 네. 다 같이 열심히 했는데 선택을 못 받아서 좀 슬펐던 것도 있고, 특히 저는 수연 언니를 원래 알았어서 언니가 이제 원래도 몸이 안 좋은데 열심히 한 걸 아니까 그때 더 북받쳐 올랐던 것 같아요. Thực ra lúc đó cũng có chị Suyeon nữa, thì em cũng biết mọi người đều tập rất là mệt mỏi với nhau, nhưng mà mặc dù chị Suyeon hồi xưa đến giờ cơ thể chị ấy cũng không có rất là tốt cho lắm, và có rất là nhiều điều xảy ra nên lúc đó chắc cảm xúc của em nó đỡ thì hơi căng quá. Mà Min Young xài hết đồ trong 6 cái vali mang qua Việt Nam chưa? 혹시 그 캐리어 6개 들고 오신 거 다 쓰셨나요? 6개가 아니고 8개거든요. 8cái lận. 8 cái cho mấy sao? 그래도 다행스럽게 50% 정도는 썼고 남은 50%는 후연이와 함께 쓰려고. Và em đã cũng xài hơn 50% của cái vali, và còn dư lại 50% em sẽ cùng sử dụng với Huyeon ạ. Wow. Còn Huyeon thì mấy cái vali? Huyeon 씨는 캐리어 몇 개 들고 오셨나요? 저는 딱 2개 들고 왔는데 Em chỉ đem có 2 cái thôi ạ. 언니 캐리어를 보고 정말 놀랐어요. Em rất là giật mình khi đã nhìn được cái vali của chị Min Young ạ. Wow. Thì 2 cái vali vậy có đủ đồ hay không? 그 캐리어 2개로 짐이 충분했던가요? 저는 약간 좀 가끔은 되게 대책 없이 살 때가 있는데 뭐 필요한 게 생기면 여기서 사지 뭐 이런 생각을 하고 2개를 가지고 와서 정말 좀 충분하다고 생각을 했어요. Thì thực ra em cũng không có lên kế hoạch nhiều cho lắm, tại em cứ nghĩ rằng nếu có gì thiếu thì về Việt Nam mua, có gì đâu, nên em cũng cảm thấy hơi rất là thiếu. Huyeon có nghĩ là chắc mình bị loại sớm không, cho nên là mới chuẩn bị ít. 제가 일찍 떨어질 것 같아서 그냥 집 좁게 들고 오신 거 아니에요? 떨어질 것 같지 않아요. Em không nghĩ là em sẽ bị rớt đâu ạ. Vậy là hai bạn chưa thử trải nghiệm đi shopping ở thành phố Hồ Chí Minh. 그러면 호치민에서 쇼핑은 아직 안 해보셨던 걸까요? 저는 어플 통해서 많이 산다고 하길래 그 어플 똑같이 따라 사고. Em nghe nói rất là nhiều người mua sắm trên các app trên điện thoại nên là cũng bắt chước để có thể sử dụng trên app ạ. 그리고 그 호치민에서밖에 살 수 없는 특별한 향수들이 있더라고요. Và có các nước hoa chỉ có thể mua ở Hồ Chí Minh thôi ạ. 그래서 그런 향수 전문점에 가서 혼자 시향을 해보기도 하고 그러고 있어요. Nên em cũng đang hay thường xuyên đi qua các tiệm nước hoa mà chỉ có ở mỗi Hồ Chí Minh có, và qua thử nước hoa của họ. Còn Min Young? 민영 씨는요? 저는 아마 쇼핑도 제가 제일 많이 하지 않았을까. 여러분 스타일링 많이 물어봐 주세요. Em nghĩ là chắc em mua đồ nhiều nhất ở đây ạ. Cho nên mọi người có gì thắc mắc cứ hỏi em. Là mua online hay là ngoài cửa hàng? 매장 가서 사셨나요? 아니면 온라인으로 구매하셨나요? 옷은 온라인으로 주로 구매하고 화장품은 백화점에서 주로 샀어요. Áo quần thì thường em mua online, còn các mỹ phẩm thì em thường mua ra các siêu thị ạ. Thật ra là thành phố Hồ Chí Minh nó có những cái nơi mà bán đồ mà giá rất là mềm và kiểu đẹp, và nhắm đến du khách của Hàn Quốc, thậm chí là cái người bán hàng rất là rành tiếng Hàn luôn, kiểu mà tiếng Hàn bồi đó, nhưng mà họ biết, tức là vừa thấy vô là họ gặp một cái người họ nghĩ giao diện là người Hàn Quốc, là nói tiếng Hàn và bán thời trang nhiều lắm á. 베트남에서 뭐 판매하시는 분들 중에 사실 그냥 한국 사람이겠다 싶으면 그냥 바로 한국어로 말씀하시는 분들이 종종 계시거든요. 그때 보셨을까요? 한국어로 물건 사는 사람. 네. 한 분 봤던 것 같아요. 저 앞에 계셨는데 저를 쳐다보길래, 저도 베트남 말 못하기 때문에 눈을 피했어요. 죄송합니다. Thực ra em có thấy một người đã có nói được tiếng Hàn, nhưng mà tại vì em không biết tiếng Việt nên thôi em né luôn.
Về cái chương trình Bước nhảy Hoàng vũ này nè, thì ở Việt Nam á, thì tới 8 năm nó gián đoạn, thì năm nay mới quay lại và có một cái sự thay đổi là khi có các nghệ sĩ đến từ Hàn Quốc nữa. Thì với các nghệ sĩ mà tham gia vào, các nghệ sĩ Việt Nam á, tham gia vào chương trình này, thì ngoại trừ là cái sân chơi của họ thì họ cũng muốn là thông qua cái chương trình tên tuổi của họ được biết đến nhiều hơn. Còn với Huyeon và Minyeon thì thật ra một cái chương trình ở Việt Nam này á, mình nghĩ là nó cũng không có hỗ trợ được hai bạn nhiều trong cái công việc về cái sự nghiệp của các bạn. Thì lý do chính mà các bạn tham gia vào cái chương trình này là gì? 사실 이 댄싱 위드 스타라는 프로그램은 이제 8년 만에 다시 방송을 시작하게 됐는데 사실 이 프로그램을 이제 새로 참여하게 되는 베트남 출연자들한테 이제 현지의 인지도 이런 거를 되게 많이 올려줄 수 있는 프로그램이긴 한데 민영 씨나 후연 씨는 사실 한국에서 주로 생활을 하는데 그렇게 큰 도움이 되진 않을 것 같은데 혹시 이 프로그램 참여하게 된 이유가 있었을까요? 저는 처음에 참여를 하게 된 이유가 인지도를 올려야겠다? 이게 제 1순위의 목표는 아니었어요. Thật ra khi em qua Việt Nam để tham gia chương trình này, thực ra mình phải nổi tiếng ở Việt Nam thì cũng không phải là lý do đó. 저는 이제 파라다이스 아일랜드를 한국인뿐만 아니라 다른 베트남 분들이든 아니면 다른 국적의 사람들이랑 같이 일을 해봤는데요. Em cũng đã thử gặp rất là nhiều người nước ngoài như là người Việt hoặc là những người quốc tịch khác ở trong đảo Thiên Đường. 그때 만났던 사람들이 너무 저한테 많은 도움을 줬고 또 어떤 경험이 되게 귀중한 경험이라고 생각을 해요. Và các cơ hội để được gặp những người nước ngoài đó cũng là một kinh nghiệm tốt cho em ạ. 그래서 새로운 사람들과 새로운 문화를 접하는 이런 기회가 인생에서 쉽게 오지 않을 거라고 생각을 했고요. Và em cũng nghĩ sẽ rất là ít cơ hội để mà có thể gặp những người đa dạng như vậy và những người các văn hóa nhiều như vậy ạ. 또 제가 춤추는 걸 또 잘하진 못하더라도 좋아하기 때문에 제가 좋아하는 일을 하면서 또 새로운 사람들을 만나고 교류를 할 수 있다는 것 때문에 이제 부흥야이 환부에 참여하게 됐습니다. Và cho nên em cũng đã tham gia Bước nhảy Hoàng vũ tại vì em cũng có thể làm những gì em thích như là nhảy, mặc dù em không giỏi về cho lắm thì em cũng có thể nhảy múa ở trong đó và có thể gặp những người đa dạng và có những cơ hội có thể gặp những người đó. 민영 씨. 무대 위에서 떨리잖아요. 저는 근데 그 떨림이 설렘이랑 비슷하다고 생각하는데 막 떨리면은 전율이 막 오르니까 저는 그걸 너무 사랑하고 좋아하고 또 저는 애초에 원래 조금 해외 진출 목표도 두고 있어서 오게 된 부분도 있고 저희 한국 문화를 사랑하듯이 저도 베트남 문화를 많이 배워보고 싶어서 나오게 되었어요. Thực ra thì em về Việt Nam mỗi lần em lên sân khấu thì có những khúc mà em hồi hộp, nhưng mà mỗi lần em mà bị hồi hộp như vậy thì em cảm thấy rất là thích khi được lên sân khấu như vậy. Và thực ra em cũng về Việt Nam cũng là vì em cũng muốn tăng những người ở Việt Nam, tăng follow ở Việt Nam nữa, tại vì em đang rất là muốn ra nước ngoài để có thể làm show và chương trình nhiều hơn ạ. Thế thì hai bạn đã trải qua một cái khoảng thời gian dài tập luyện cùng với những người Việt Nam lẫn Bulgaria, tức là nhiều nền văn hóa khác nhau á. Các bạn thấy là cái khả năng mà hòa nhập của mình với các nền văn hóa đó nó như thế nào, có gặp khó khăn gì không? 어쨌든 이제 베트남 분들도 그렇고 이제 다른 다양한 나라 사람들하고 이제 같이 연습을 하게 되셨는데 이제 뭐 혹시 불편한 점이나 그런 게 있었을까요? 문화적으로 차이 느끼면서? 저는 불편했던 점은 딱히 없었던 것 같아요. Thực ra em thì cũng không có thấy gì khó khăn cho lắm ạ. 저는 총체적 난국이었는데요. Em thì nổi loạn hết hoàn toàn luôn ạ. 저는 영어도 못하고 불가리아도 못하고 베트남어도 못하기 때문에 바디랭귀지로 소통을 했고 그래서 촬영하면서 영어가 조금 늘었습니다. Thực ra tại vì em cũng không biết tiếng Anh, em cũng không biết tiếng Bun, em cũng không biết tiếng Việt nữa, cho nên em giao tiếp bằng cơ thể của em luôn. Wow. Cho nên Body language. Yeah. Cho nên mà thật ra giờ em cũng đã học được một chút tiếng Anh rồi ạ. Thật ra khi mình cũng có chập chững học tiếng Hàn sơ đó, thì mình thấy là tiếng Hàn mà mình mệt nhất là vấn đề kính ngữ.
và mình nói chuyện mình cứ quên kính ngữ hoài. Ví dụ mình nói là Min Jong Si, không nhớ là Min Jong Si nình nhốt đó, thành ra là nó mà không phải mình đó, mình hỏi tất cả mọi người thì mọi người nói trời ơi, học tiếng Hàn và nói chuyện với người Hàn Quốc rất mệt vì phải nhớ kính ngữ. Thì nhưng mà ở Việt Nam thì nó lại thoải mái hơn, và những người ở châu Âu thì họ cũng không có những cái kính ngữ như vậy. Thì thành ra là hai bạn, những cái phần đó thì hai bạn có cảm thấy là thoải mái hơn không, là tại vì mình không cần phải kính ngữ giống như là mình nói chuyện với người Hàn. 제가 한국말을 배웠을 때 이제 존댓말하는 게 너무 어렵더라고요. 이제 한국 사람들이랑 대화할 때마다 아 맞다 존댓말 써야지 하고 이제 존댓말을 쓰게 되는 경우가 되게 많았는데, 근데 또 베트남에 그런 거 잘 신경을 안 쓰거든요. 뭐 유럽 사람들은 오히려 아예 신경도 안 쓰고, 그래서 그런 부분에 있어서 뭐 좀 더 편하게 느껴지셨을까요? 대화를 했을 때? 저는 베트남어보다는 주로 영어로 소통을 했었는데, 소칭을 부를 때 원래는 댄서들이 저보다 나이가 많다면 뭐 오빠, 삼촌 이렇게 부르는 게 맞잖아요. 그런데 제 파트너 이름을 오빠라고 부르기가 조금 이상한 거예요. 그래서 이제 그냥 누구누구야 이렇게 부르게 되는데, 저는 그래서 오히려 조금 기분이 좋지 않았나. Kiwi 좋았다고. Thật ra khi mỗi lần em được gặp với một cặp đôi nào đó và mỗi lần gọi bạn ấy thì em rất là ngại khi phải gọi anh ấy là anh hoặc là oppa gì đó, cho nên em thường gọi tên hơn, nên chắc em cũng thấy nó rất là dễ để giao tiếp hơn ạ. Nhưng mà nói thêm là ví dụ mà nghệ sĩ mà Việt Nam nha, bên Bulgaria mình không biết, nghệ sĩ Việt Nam á, cứ nghệ sĩ nam là mình anh hết là được. 그 불가리는 어떨지 모르겠는데 사실 베트남에는 그냥 남자 연예인이다 그냥 오빠라고 오빠 안 이렇게만 부르면 끝나거든요. họ thích vậy hơn là gọi tên á. 이름을 부르는 것보다 그걸 더 선호하더라고요. 베트남 연예인들은. 저 그래서 맨날 이제 음식 주문할 때 직원분들 호출할 때 이럴 때 안나이, 엠마이 이렇게 부르거든요. 그러면은 되게 잘 알아들어 주시더라고요, 다행히. Cho nên mỗi lần em đi ra quán em kêu món hay là đặt hàng gì đó thì em toàn gọi là anh ơi em ơi, thì mọi người hay trả lời rất là nhanh ạ. 저는 teacher 아니면은 daddy 이렇게 했는데 daddy 이러면 저희 파트너가 엄청 화를 내면서 내가 아빠 같아? 난 오빠야. 이렇게 화를 냅니다. Thực ra em thì hay gọi là thầy giáo ơi hoặc là anh ơi, thầy giáo ơi hoặc là bố ơi. Nhưng mà mỗi lần em gọi là bố ơi á, thì các tim nhảy của em ai cũng nổi loạn lên hết. Ủa tôi đâu có già đến vậy đâu, gọi tôi là anh được rồi. Ở showbiz Việt á là cứ nam giới là nên là anh. 여기 어쨌든 방송업계에 있어서 베트남 방송에 있어서 그냥 남자다라고 하면은 그냥 다 안이라고 부르고 있습니다. Anh. Còn như bố là nghe đúng là hơi già. daddy라고 부르면 좀 나이가 들어 보이니까. Nhưng mà hai bạn có học lỡm được chút xíu tiếng Việt nào không? 그래도 두 분 뭐 베트남어를 좀 주워 들으셨을까요? 아니면 좀? 저는 조금씩 배우고 있기는 해요. 그래서 이거 책상입니까? 다일라 콩파일라 차이반 콩. 선생님 대답 좀. Em đang học tiếng Việt ở Việt Nam. Nói sơ qua luôn là em đang dạy cho Huy Anh tiếng Việt ở Việt Nam. Em dạy. Em trực tiếp đang dạy cho Huy Anh tiếng Việt luôn. Nhưng mà chắc em phải đi học dạy lại rồi. Đã cũng đã lâu rồi em chưa dạy bạn ấy. Thì thật ra bạn ấy đang muốn nói là cái này có phải là cái bàn không ạ? Ồ. Dạ. Không nghe ra. 지금 아무도 못 알아들었습니다. 제가 조금 더 잘하는 것 같습니다. Em nghĩ chắc em giỏi tiếng Việt hơn ạ. Xin chào, đẹp trai, đẹp gái. Tôi là Minh Yang. Cảm ơn. Xin chào, tôi là Huy Anh. Đẹp trai, đẹp gái. Cảm ơn. Cái này là auto học nhưng mà sử dụng không đúng cách nè, chưa đúng cách. Tại đẹp trai đẹp gái nó là một cái tính từ chứ không phải một cái danh từ để gọi mọi người. đẹp trai đẹp gái 는 그 명사가 아니에요, 여러분. 그건 형사예요. 깜반.
Các bạn. Chắc là phải học hỏi Minuk á. Minuk là giỏi tiếng Việt lẹ lắm luôn đó. 민욱 씨한테 좀 배우셔야겠어요. 민욱 씨 베트남어 지금 엄청 잘하고 있어요. 저 사실 이제 비하인드 스토리가 있는 게 서울에 저랑 나연이랑 이현 오빠랑 셋이 살고 민욱 오빠는 부산에 살고 있잖아요. 그래서 이제 저희가 동시에 과외를 시작했는데요. 저희 3명도 같이 공부를 했어요. 근데 민욱 오빠에 비해서 진도가 차이가 진짜 많이 나더라고요. Thì thực ra 4 anh em đã thiên đường chúng tôi khi quay về Hàn Quốc thì anh Ion, Nayeon với lại Huyeon thì sống ở Seoul, còn anh Minuk thì lại ở dưới Busan. Nhưng mà 4 người chúng tôi đều cùng nhau học tiếng Việt. Nhưng mà ai ngờ giờ Minuk thì lại giỏi hơn mọi người rất là nhiều hơn ạ. Tại vì Minuk có động cơ. 사실 민욱 씨는 이제 동기가 부여가 되고 있잖아요, 지금. 근데 저희는 이제 저는 춤을 추느라 조금 더딜 수 있는데 곧 민욱 오빠 따라 잡을 겁니다. Nhưng mà thật ra tôi đang tập nhảy nhiều hơn nên cũng hơi bị trễ, nhưng mà tôi sẽ cố gắng nắm bắt lại tiếng Việt của tôi ạ. Ở trong Đảo Thiên Đường á, khi mà Huyeon ra về thì mọi người cũng rất là buồn. Và khi mà biết Huyeon ở Việt Nam và tham gia vào bước nhảy Hoàng Vũ á, thì mọi người cũng chờ đợi rất là nhiều. Nhưng mà ở trong Đảo Thiên Đường thì mọi người thấy Huyeon quá là hiền. Đến những cái tập cuối thì mới bứt phá một chút xíu, có những cái quyết định táo bạo hơn. Thì mọi người mong là ở trong bước nhảy Hoàng Vũ đó thì Huyeon cũng sẽ tạo những cái điểm nhấn á. Nhưng mà với những cái tập phát sóng vừa rồi thì nhiều người nói là tại sao Huyeon không có táo bạo hơn, quyết liệt hơn mà vẫn rất là hiền như vậy. 사실 파라다이스 아일랜드 때 후연 씨가 이제 먼저 떠나게 되셨잖아요. 그때 사실 많은 사람들이 되게 슬퍼하기도 했고, 어쨌든 파라다이스 아일랜드 때는 후연 씨 되게 착한 이미지고, 이제 끝나갈 때쯤에 이제 조금 더 저돌적이고 조금 더 적극적인 그런 면들을 보여주셨는데, 근데 댄싱 위드 스타 1화에 보면은 후연 씨는 여전히 조금 착하고 그런 이미지더라고요. 사람들은 조금 더 강력한 이미지를 기대하고 있었는데. 이제 첫 번째 화는 이제 파라다이스의 연장선으로 이렇게 떨어진 저의 그 감정선이라면 다시 이렇게 올라가는 그래프가 나오지 않겠습니까? 그래서 이제 댄싱 위드 더 스타즈에서 지금까지 저의 찍은 그 에피소드를 보시면, 나중에 방송이 나가는 걸 보시면 되게 상승하는 곡선 보여드릴 수 있을 것 같아요. Thực ra do tập 1 các bạn cũng có thể kết nối với Đảo Thiên Đường thì phút cuối tôi bùng nổ lên, xong bây giờ tôi phải chìm xuống lại, xong rồi càng đi đến tập sau thì tôi sẽ càng tăng lên lại nữa, cho nên mọi người có thể thấy sự phát triển của tôi trong bước nhảy Hoàng Vũ rất là nhiều ạ. 제 인생이 늘 약간 그랬던 것 같은 게, 항상 처음에 뭔가를 시작하면 정말 재능이 씨 잘했던 적이 별로 없어요. 근데 어떤 프로그램이든 어떤 일이든 처음에는 잘 못했지만 점점 늘 발전하는 모습을 저 스스로 봐왔던 것 같아요. Thực ra một khi tôi bắt đầu một điều đó, tôi cũng không có năng khiếu về việc gì, nhưng mà tôi sẽ luôn luôn tập luyện mỗi ngày để có thể tăng cái 다시 한 번만 말씀해 주시겠어요? 제 인생이 늘 처음부터 매우 잘했던 적이 별로 없는데, 어쨌든 조금 더 열심히 해서 마지막에는 항상 좋은 결과를 얻어왔어요. 그래서 이제 댄싱 위드 더 스타즈에서도 처음에는 비록 좀 슬픈 장면이 나오지만 점점 또 열심히 해서 더 자신감 있는 모습 보여드릴게요. Tôi sẽ tiếp tục tập luyện để tôi có thể cho mọi người thấy một người đã phát triển rất là nhiều ở trong những các tập của bước nhảy Hoàng Vũ ạ. Về Min Yeon á, thì mình có nghe bên ban tổ chức nói là Min Yeon khi tham gia vào cuộc thi này thì bạn cho mọi người thấy bạn có một cái hình ảnh rất là độc lập, mạnh mẽ, cá tính, tự tin, và tuyên bố là nếu mà ở ngoài đời thường thì bạn hiền như là con mèo á, nhưng mà khi mà lên sân khấu sẽ trở thành con hổ. Nhưng mà với những tập phát sóng vừa rồi thì chưa thấy con hổ ở đâu hết, thì con hổ đó đang ở đâu? 그 민영 씨가 처음에 그 댄서들한테 소개할 때 밖에서 이제 고양이 같고 이제 무대에 올라가면 이제 호랑이 된다고 하셨던 것 같은데, 근데 지금 본 걸로는 아직 호랑이는 못 본 것 같은데 그 호랑이가 지금 어디에 있을까요? 그러게요. 그렇지만 제가 또 한 번씩 나타나거든요. 나중에 볼 수 있지 않을까.
Hiện tại thì chắc mọi người chưa được thấy, nhưng mà lâu lâu cũng sẽ nhảy ra một lần ạ, cho nên mọi người có thể thấy trong các tập sau ạ. Những cái show như thế này đó, khán giả ngoại trừ xem cái phần biểu diễn, họ còn rất là thích được xem cái phần mà tương tác hậu trường của những người chơi với nhau rất là nhiều. Và ở Việt Nam nó có cái từ là quăng miếng, em biết từ quăng miếng không? Tức là mình đùa giỡn với nhau và người này thả ra một câu nói rồi người kia đáp trả lại á, nó tạo nên một cái sự thú vị đó, giống như là hài tình huống gì vậy đó. Thì người ta rất là thích quăng miếng, thả miếng, rồi tạo những cái niềm vui cho khán giả. Hoặc là đôi khi là những cái sự cạnh tranh mà nó mang tính drama giống Đảo Thiên Đường á, thì người ta sẽ thích xem những kiểu đó. Thì với Hoyeon và Minjeong thì mình cũng thấy là những cái phần đó là hơi yếu một chút xíu, là có phải là do cản trở về mặt ngôn ngữ, hay là đó là vốn dĩ là bản thân các bạn như vậy? So 파라다이스 아일랜드 때 보면은 베트남 시청자들은 보통 이제 비하인드 씬들을 되게 보고 싶어 하거든요. 그래서 보면은 비하인드 씬에서 이제 서로 장난하고 장난치고 아니면 그 에피소드에서는 이제 드라마틱한 게 이제 계속 발전해 나가는 모습을 볼 수 있는데, 근데 이제 댄싱 위드 스타즈에서는 그런 장면들을 많이 못 본 것 같아요. 비하인드 씬에서 뭐 장난치거나 아니면 뭐 그런 거 좀 많이 못 본 것 같은데, 혹시 그런 거는 언어의 장벽 때문에 그랬을까요? 언어의 장벽이라기보다는 그 촬영하는 방식이 댄싱 위터 스타즈랑 그 파라다이스 아일랜드랑 좀 달랐어요. 그래서 파라다이스 아일랜드는 24시간 내내 저희를 찍고 계시지만 댄싱 위터 스타즈는 보통은 이제 촬영 날짜를 잡고 촬영을 하기 때문에 그런 비하인드 씬이 저희가 체류한 기간에 비해선 적지 않았나 싶네요. Thật ra chắc là cũng có thể do khác biệt bởi vì cách quay ạ. Tại vì Đảo Thiên Đường, cách quay của Đảo Thiên Đường thì họ quay 24 tiếng trên 24 tiếng, cho nên họ có thể lấy được tất cả hình ảnh của chúng tôi đùa giỡn với nhau. Nhưng mà còn bên Bước Nhạc Hồng Vũ thì chúng tôi sẽ lựa ra một ngày nào đó, rồi lúc đó chúng tôi mới quay. Nên chắc có thể vì khác biệt cách quay nên nó sẽ ít hơn nhiều ạ. 좀 더 무대에 집중된 촬영이었던 것 같고, 항상 후연이랑 얘기를 했는데 저희 막 숙소에서 스트레스 받으면 같이 춤도 추고 막 화내면서 야식 먹고 이러는데, 아 이거 프로그램 나가면 너무 재밌을 것 같다 이런 얘기 되게 많이 했는데 그게 조금 아쉽긴 해요. Thật ra chương trình quay thì chủ yếu tập trung hơn về các nội dung chúng tôi tập nhảy và nhảy múa, cho nên mỗi lần tôi bị stress về nhà và ăn gì đó với Huyeon, uống trà sữa gì đó, thì chúng tôi hay đùa giỡn là nếu mà cảnh này mà lên truyền hình chắc sẽ vui lắm nhỉ, nên cũng hơi cảm thấy rất là tiếc ạ. Mà hai bạn có những cái, tức là trong cái quá trình mình tập luyện như vậy, mình chỉ tương tác với cái partner, cái người bạn nhảy của mình, hay là có thêm những cái kết nối với nghệ sĩ Việt Nam nhiều không? 그러면 보통 연습을 하실 때 파트너들하고만 주로 만나게 되나요? 아니면 다른 베트남 출연자들도 좀 만나게 되고 그러신가요? 저 같은 경우에는 이제 연습실이 겹치는 경우가 있거나 아니면 우리 연습 같이 한번 해보자 이랬던 적이 있어서 두 분이랑 좀 더 친해졌는데, 한 분은 르항펑이란 친구고 다른 분은 Ngọc Hằng, 넉항이라는 Lê Hoàng 친구. Phượng. 네. Hera Ngọc Hằng và ai chứ? 헤라 Ngọc Hằng 르항펑, Lê Hoàng Phượng, Lê Hoàng Phương. Là hai bạn ấy thì chúng tôi có hay thường nói là có gì mình tập cùng nhau đi ha, hoặc là có gì hoặc là lâu lâu chúng tôi cũng có sử dụng phòng tập nhảy chung, nên cũng lâu lâu có hay gặp nhau ạ. 저는 조지랑만 거의 했는데 제 파트너랑만. 그래서 같은 음식을 많이 먹어서 같이 배가 많이 아프고 파트너 나 오늘 배가 너무 아파서 연습 못할 것 같아 막 이런 연락을 주고받고. 근데 그래도 팜린이 첫 번째 선택 때 제 옆에 있어서 엄청 많이 친해졌어요. Thực ra tôi thì thường hay cái bên George nhiều hơn, và mỗi lần ăn gì đó tôi cũng hay cùng ăn với George, nên mỗi lần đau bụng là hai người cùng đau bụng với nhau. Cho nên mỗi lần tôi hay nhắn George là hôm nay em đau bụng quá cho nên chắc em không tập nhảy được. Còn thực ra ngoài đó thì tôi cũng thân với bạn Phạm Linh. Tại vì hồi đó lúc Phạm Lịch chứ hả? Phạm Lịch. Tại vì lúc đầu ban đầu em cũng có một chút tương tác với bạn ấy ạ. Tức là đó là những người mà các bạn có nghĩa là có tương tác và có nhớ. Còn những người khác thì là chưa có biết nhiều ha. 그럼 그분들 말고는 다른 분은 거의 잘 알지는 못하는 상황인 거네요, 그러면? 다른 분들은 이제
다 촬영장을 가거나 그러면은 얘기를 많이 하는데 어쨌든 저는 되게 다 그분들의 생각이 궁금해서 먼저 가서 말도 걸고 그러거든요. 그런데 이제 르엉풍이랑 헤라 그 두 친구는 사석에서 따로 자주 봤어가지고 같이 찜질방 스파 이런 데를 가거나 카페를 가거나 밥을 따로 먹거나 그러고 있어요. Các bạn khác thì thường sẽ gặp ở nơi quay nhiều hơn ạ. Nhưng mà còn ở ngoài thì em hay thường đi ăn hay đi cà phê với lại bạn Lê Hồng Phương hoặc là bạn Ngọc Hằng nhiều hơn ạ. Các bạn đó là hoa hậu á, mình có biết các bạn đó hoa hậu ở Việt Nam không? 그분들이 베트남에서 미스 베트남 출신들인데 알고 계셨나요? 네, 알고 있었어요. Dạ em đang biết ạ. Còn Minh Dân thì biết ai? 민영 씨는 누구 알고 계시나요 지금? 저도 헤라랑 대화를 많이 했고 그 Em cũng 다음에 hay nói chuyện với Hera nhiều ạ. 예, 그리고 팜린은 제 무대 보고 감동받았다고 해줘가지고 제가 네. 맨날 팜린 난 너의 팬이야 이러고 제가 맨날 플러팅해요. 좋아한다고. Thực ra bạn Phạm Linh có Phạm Lịch. em khó nhớ tên lắm. Bạn Phạm Lịch thì có nói với Minh Nhân là mình rất là thích cái điều nhảy của bạn, thì bạn Minh Nhân cũng hay trả lời là mình là fan của bạn, hai người hay thả thính cho nhau vậy ạ. Mọi người có biết Phạm Lịch là biên đạo múa cũng có kinh nghiệm lâu năm trong nghề ở Việt Nam không? 베트남에서 이제 춤추는 쪽에서는 팔린이 되게 오랜 경력을 갖고 계시는 거 알고 계셨나요? 딱 봐도 너무 잘해서 전문가는 다르다. 그래서 제가 맨날 I love you 팜린 이렇게 해요. Thật ra em cũng thấy Phạm Lịch luôn luôn nhảy rất là hay, nên đúng là người chuyên nghiệp thì có khác nhỉ, nên chị ấy hay luôn luôn nói tôi rất là yêu Phạm Lịch. Phạm Lịch hát cũng hay nữa. Phạm Lịch 심지어 노래도 엄청 잘 부릅니다. em chưa bao nghe bạn Phạm Lịch hát luôn ạ. 저는 그리고 그 뀨냐 언니가 있어요. 뀨냐 언니랑 메이크업샵이 같아서. Quỳnh Nga. 뀨냐. Bạn đó là diễn viên cũng có đi hát. 그분도 배우기도 하고 가수이기도 해요. 맞아요. 그래서 이제 가끔 이제 언어가 가끔 불편할 때가 있어요. 제가 베트남어를 잘 못하다 보니까 그럴 때 이제 마음은 표현하고 싶은데 싶어가지고 초콜릿 바 같은 거 있잖아요. 에너지 바 이런 거 가끔 주고 마음을 표현하고 그러고 있어요. Thật ra em đang cũng có xài tiệm make up cùng với bạn Quỳnh Nga. Cho nên nhưng mà em cũng rất là muốn bày tỏ tình cảm của em với bạn ấy, nhưng mà vì em không biết tiếng Việt nhiều lắm cho nên em hay thường mua một cái miếng sô cô la để tặng cho bạn ấy như là một cách em biểu cảm tình của em. Bây giờ thì phát sóng thì cũng chỉ có vài tập thôi, nhưng mà dĩ nhiên là các bạn đã quay trước khá là nhiều rồi. Tính đến cái thời điểm này mà khi mà các bạn quay xong á, thì các bạn ấn tượng về cái khả năng vũ đạo của ai? 어쨌든 방송은 2화까지밖에 안 했지만 어쨌든 촬영은 지금 좀 많이 해놓은 상태잖아요. 지금까지 누구의 무대가 가장 인상이 깊었을까요? 세 명이 기억에 남는데요. Em nhớ 3 người ạ. 일단 첫 번째로 역시나 팜린. Thứ nhất tất nhiên là bạn Phạm Lịch. 그냥 전문가. Chỉ là một người chuyên nghiệp. 두 번째는 헤라. Thứ hai là Hera. 연기를 너무 잘하고. Bạn ấy diễn rất là hay ạ. 그리고 헤라가 이제 거의 롱다리거든요. Và bạn ấy có một đôi chân rất là dài ạ. Đúng rồi, hoa hậu mà. 빠르게 막 걸어가는 그런 춤 동작 보면은 시선을 이렇게 압도해요. Thì mỗi lần bạn ấy mà phải đi bộ nhanh á, thì lúc đấy tôi chỉ có thể nhìn được đôi chân của bạn ấy thôi. 그리고 마지막에는 우리 후연이. Và cuối cùng là Huyen ạ. 후연이는 항상 저의 병아리 같은데. Huyen luôn luôn như là một em bé nhỏ xíu đối với tôi. 그 병아리가 요즘에 닭이 되고. Nhưng mà cô ấy đã trở thành một người rất là lớn, trở thành. 이제는 백조가 될 것 같은. Chắc sẽ trở thành một con ngỗng rất là đẹp đẽ rồi ạ. 여러분 제가 또 하나 비밀 얘기를 하자면 tôi có thể nói một bí mật nhỏ nhỏ. 후연이 그 귀여운 얼굴로 쌈바를 엉덩이 뚱실뚱실 이렇게 추면 너무 깜찍하답니다. Nếu mà tôi có thể nói một chút bí mật trước cho các bạn biết thì mỗi lần Huyen nhảy samba thì hai cái đôi mông của bạn ấy rất là dễ thương khi lắc lư ạ. Con này không biết lên sóng được không? 제가 근데 삼바가 그 섹시 컨셉이긴 했거든요. Tại vì thực ra samba đó là một cái concept rất là sexy ạ. Nhưng mà không biết là văn hóa Hàn Quốc của mình dùng từ con ngỗng hả, đúng không? Chứ còn ở Việt Nam nếu mà dùng cái sự lột xác như vậy thì người ta hay dùng cái từ là thiên nga. Thiên nga. Con thiên nga. 백조. 틴야. 백조. 틴야 후연. Baby.
Vậy thì tức là cái kỹ năng cũng như là kinh nghiệm 5 năm về ballet của mình nó hỗ trợ rất là nhiều trong cái cuộc thi này đúng không Huyon ha? 그러면 그 5년 동안 배웠던 발레가 이 프로그램에 많은 도움이 되셨을까요? 도움이 됐던 부분도 있고 안 됐던 부분도 있어요. Có một chút nhưng mà cũng có đôi lúc nó lại không tốt với em ạ. 이제 뭐 발끝을 쓰는 건 좀 비슷할 수 있다고 생각하거든요. Em cũng nghĩ là mỗi lần mình biết nhảy của em thì họ cũng có một cái giống khi xài cái chân của em nó phải thẳng ra như vậy thì cũng hay rất là giống với cách nhảy của em trong ballet. 그런데 이제 상체를 쓰는 방법이 좀 다르더라고요. Nhưng mà cách sử dụng thân trên thì nó hoàn toàn khác ạ. 그래서 발레는 조금 더 업 해서 위로 가려는 방향성이 있는 것 같은데요. Ballet thì thường sẽ hướng cơ thể em lên thẳng lên hơn. 그 볼륨 댄스라고 하죠. 스탠다드 댄스는 좀 더 업이긴 한데 90도로 뒤로 꺾는 느낌이랄까요? Nhưng mà cái bộ nhảy kia standard thì cũng là thẳng nhưng mà nó lại bị nghiêng ra đằng sau 90 độ ạ. 그래서 고개를 이렇게 꺾더라고요. Nhưng mà cho nên các bạn nhảy hay thường đẩy cái cổ của em ra đằng sau nhiều lắm ạ. 저 여기서 할 말 있어요. Em có một điều cần nói ạ. 호연아 스탠다드 할 때 너 몇 도 꺾어? 물어봤어요. Em có hỏi Huy Anh, ủa em cổng ra đằng sau bao nhiêu độ vậy? 그래서 춤을 90도로 꺾으면서 춘다는 거예요. Thì Huy Anh nói là phải cổng ra đằng sau 90 độ. 그래서 진짜? 너 대단하다. 알려줘봐. Xong rồi em có hỏi Huy Anh, ủa vậy chỉ cho chị với. 오케이. 그러니까 시작되고 나니까 Sau khi bắt đầu thì coi 점점 앞으로 오는 거예요. càng ngày nó càng ra đằng trước chứ không có ra đằng sau. 나랑 같으면서 뭐야. Rồi rốt cuộc cũng như chị chứ có gì đâu. 그 습관이라는 게 참 무섭더라고요. Cho nên cái thói quen rất là sợ. Còn với Min Young là mình có bao nhiêu năm kinh nghiệm về ballet? 운영한 지는 4, 5년 정도 된 것 같고 한 지는 한 7년 정도 된 것 같아요. Pilates thì em đã tập cũng được khoảng 7 năm rồi ạ. Còn tiệm của em thì cũng được 4-5 năm rồi ạ. Thế thì chắc là cũng giúp mình rất là nhiều trong cái show này. 그럼 그 필라테스도 사실 이 프로그램에 많은 도움이 되셨겠네요. 제가 사실 대회를 하고 솔로 지역을 무인도에 살아서 몸이 안 좋아져가지고 Sau khi em đã ra tập Pilates xong mà em lại qua bên single inferno thì cơ thể em nó lại càng ngày càng xuống đi ạ. 오히려 이 프로그램 하면서 몸이 건강해지고 있습니다. Cho nên sau khi em tham gia bước nhảy Hoàng Vũ thì cơ thể em nó lại càng ngày càng mạnh khỏe hơn rất là nhiều ạ. Mà nãy mình quên Huyon chưa chọn những người mà bạn ấn tượng về vũ đạo đó. 근데 아까 후연 씨가 아직 가장 인상 깊었던 무대는 아직 말씀 안 해주셨어요. 인상 깊었던 무대는 언니랑 좀 겹쳤던 것 같긴 해요. 왜냐면 팜린이랑 그 헤라 무대가 되게 누가 봐도 처음부터 춤을 정말 잘 추셨던 분들이라서 그분들 무대를 보면서 되게 저렇게 춤을 춰야 되겠구나 이런 걸 배웠고 그런데 이제 그 재능뿐만 아니라 이제 노력하는 사람도 성공하는 모습을 보여드리고 싶긴 하네요. 그리고 이제 민영 언니는 이제 저희가 밤마다 서로 제가 같은 집에 산다고 했잖아요. 그래서 침대에 누워 있으면 저 밖에서 언니 무대의 노래가 들려요. 이런 노래가 들려요. 그래서 언니 또 연습하는구나. 그래서 언니도 정말 처음에 비해서 많이 발전을 했던 사람이기 때문에 저 언니 무대도 항상 기대가 많이 됐죠. 미안하다. 너무 하늘이랑 혜연은 원래 잘했었고 너무 집중. Không sao. Nhớ không? Dạ nhớ. Thì thực ra ban đầu cũng giống như chị Minh Nhân thì em rất là thích màn trình diễn của bạn Phạm Lịch và Hera Ngọc Hằng cũng như vậy. Và mỗi lần em về nhà thì em có nói là em đang sống chung với chị Minh Nhân thì mỗi lần về nhà em có thể nghe bài hát của chị Minh Nhân nhảy ở trong phòng bật lên. Chắc chị ấy đang nhảy. Sau mỗi lần em nhìn thấy chị nhảy thì em có thể thấy chị ấy càng ngày càng phát triển ạ. Tức là top 3 là vẫn có Min Young ở trong đó. 그러면 3순위 안에서 그래도 안에는 미정 씨가 계시는 거네요? 제가 쳐다봐서 말한 것 같습니다. Em nghĩ là chắc do em nhìn nên mới trả lời vậy thôi ạ. 부담스럽긴 했지만 제 솔직한 마음입니다. 오케이. Chị ấy cũng nhìn hơi quá nhiều nhưng mà cũng là một tấm lòng của em trọng ạ. Mình hỏi cái này nó hơi kỳ một chút xíu nha. 이거 조금 이상한 질문일 수도 있겠는데 Khi mà mình xem phim Hàn Quốc nhiều á, mình thấy một cái điểm đặc trưng á là các bạn nữ Hàn Quốc nhậu rất là nhiều, thì điều đó có đúng không?
그 한국 드라마나 이런 걸 보면은 이제 한국 여성분들이 이제 술을 좀 많이 드시던데 이게 좀 사실일까요? 술을 한국에 있었을 때는 또 그런 친구들을 만나는 자리가 많다 보니까 많이 갔던 것 같긴 한데 그런 술자리, 친구들 만나는 자리 좋아했던 것 같은데 여기서는 너무나 집을 많이 지켜가지고 아쉽네요. 요즘엔 잘 못 마시고 있어요. Thật ra ở bên Hàn Quốc thì em cũng hay đi ra quán đi cùng với bạn bè nhưng mà cũng không có uống nhiều cho lắm. Còn ở về Việt Nam thì giờ ngày nào em cũng ở nhà nên cũng lâu rồi em cũng chưa uống gì hết ạ. Tức là qua Việt Nam là không uống gì luôn. 그럼 거의 베트남 오면 거의 술 한 모금도 안 드셨겠네요? 그렇진 않고 이제 베트남에서 유명한 맥주 있잖아요. 그런 것들은 이제 맛있게 먹고 있고요. 그렇지만 이제 무대가 가까워질수록 근육 녹을까봐 그런 걱정 때문에 이제 조금 자제는 하고 있어요. Thực ra các bia nổi tiếng ở Việt Nam thì hồi xưa em có thử một chút rồi ạ. Nhưng mà giờ thì em sắp phải biểu diễn nhiều cho nên cũng hạn chế uống nhiều lắm ạ. Tại vì em sợ các cơ của em nó sẽ bị chảy ra. Còn Minh Dân có uống thử bia hay là rượu hay là ở Việt Nam vẫn có soju? 베트남에 소주도 있고 뭐 베트남 다른 술들도 있고 맥주도 있는데 좀 드셔보셨나요? 아, 제가 댄서들한테 한국 음식이랑 술을 소개해주고 싶어서 이렇게 데려간 적이 있었어요. 근데 소주를 마시더니 자기 나라에서 이건 물이다. Thật ra em cũng rất là muốn giới thiệu với các bạn buôn về rượu, văn hóa rượu ở Hàn Quốc. Thì chị ấy có dẫn đi qua các quán một lần rồi nhưng mà ai ngờ các bạn buôn sau khi uống soju xong cái này chỉ là nước đối với Bulgari thôi. 너무 놀랐습니다. Nên em rất là giật mình về việc đó. Và các bạn dĩ nhiên là chắc cũng ăn rất là nhiều quán ăn Hàn Quốc ở thành phố Hồ Chí Minh rồi đúng không? 그럼 베트남에 있는 한국 음식점들도 다 드셔보셨겠네요, 많이? 저희 최근에 삼겹살집 갔었죠. 맞아요. 네, 저희 그래도 이제 한국 음식 그리울 때마다 가끔 나가서 먹긴 합니다. Thì thật ra gần đây chúng tôi cũng đã có ăn thịt ba rọi nướng. Thì gần đây có một đợt chúng tôi rất là muốn ăn món ăn Hàn Quốc nên cũng đã chạy ra để có thể ăn được ba rọi nướng ạ. Thì thấy nó làm sao? 어때요? 좀 어떠셨어요? 저는 일단 정말 당연하게 제가 만든 것보다 훨씬 맛있고요. Thì tất nhiên là sẽ ngon hơn các ba rọi mà em tự nướng ở nhà. 호치민에 있는 음식점들이 진짜 맛있는 곳이 많은 것 같아요. Thì em cũng thấy rất là nhiều món ăn Hàn Quốc ở Hồ Chí Minh hiện tại rất là ngon ạ. 그래서 저는 정말 맛있었어요. 고국의 맛이었어요. Nên em cảm thấy rất là ngon như là đồ ăn ở Hàn Quốc, đất nước của em luôn ạ. Còn trải nghiệm của Minh Dân thì sao? 민정 씨 경험은 어땠어요? 저는 부산에 저랑 친한 대표님들이 호치민의 음식점을 많이 하세요. 그래서 제가 갈 때마다 대표님 저기 놀러 왔어요 이렇게 찍어서 보내면 되게 좋아하시고 또 제가 또 기억하던 그 맛이더라고요. Thực ra ở Busan thì em có rất là nhiều người mở quán ở Việt Nam từ ở Hàn Quốc đem qua Việt Nam luôn ạ. Thì mỗi lần em qua thì em có chụp hình gửi cho các giám đốc đó. Thì mỗi lần em chụp qua thì các giám đốc rất là thích em qua đó ăn. Và vị cũng giống hệt ở bên Hàn Quốc luôn ạ. Hai bạn ngay từ lúc đầu thì có chia sẻ một chút xíu là cái lý do mà tham gia bước nhảy Hoàng Vũ. Thì một trong những cái lý do đó là các bạn cũng muốn là các fan Việt Nam đi biết đến các bạn nhiều hơn, cũng như là nếu mà có cơ hội thì có những cái sự hợp tác với thị trường giải trí ở Việt Nam. Nhưng mà không biết là các bạn có biết là kiểu như là cái nền giải trí của Việt Nam nói chung cũng như thành phố Hồ Chí Minh nó kiểu như thế nào, nó có rộng mở với những người mà đến từ các quốc gia khác hay không? Các bạn có tìm hiểu sơ qua hay không? 제가 뭐 논문을 찾아보면서 리서치를 하거나 그러진 않았는데요. 저는 제가 체감하는 그런 느낌이 있잖아요. 그런데 이제 제가 느끼기에는 베트남 분들이 굉장히 오픈 마인드라고 생각을 해요. 그래서 외국인들도 방송에 많이 나오고 있고 앞으로도 그렇게 할 거라는 얘기를 많이 들어서 좀 더 열린 마음으로 한국인들도 많이 받아주셨으면 좋겠어요. Thực ra em cũng không có học như là tìm ra các luận văn gì hay đó, nhưng mà em cũng có thấy sơ qua rằng là mọi người rất là có một cái tâm lý rất là cởi mở cho các người nước ngoài để tham gia thị trường Việt Nam. Thì em cũng rất là mong muốn mọi người có thể tiếp tục cởi mở để cho nhiều người Hàn Quốc có cơ hội để qua thị trường Việt Nam ạ. Minh Dân nghĩ như thế nào?
저도 막 따라 찾아보진 않았는데 제가 딱 도착했었을 때 베트남을 처음 왔었거든요. 그래서 다 신기했어서 하나씩 지금 배워가는 중입니다. Thật ra em cũng không có tìm hiểu gì nhiều cho lắm, nhưng mà một khi em đã bước qua Việt Nam thì em cảm thấy rất là thích Việt Nam, nên em đang từ từ học dần mọi thứ từng một ạ. Cũng có một số nghệ sĩ người Hàn Quốc mà đến Việt Nam và bây giờ là các bạn cũng hoạt động trong lĩnh vực giải trí và thậm chí chọn những cái mảng mà số đông rất là yêu thích là ca sĩ hay là diễn viên. Nhưng mà tính đến thời điểm bây giờ là cái số người mà Hàn Quốc ở Việt Nam thành công á, chỉ có 1-2 người thôi, cũng không có nhiều lắm. Và mình nghĩ nó cũng là một cái rào cản về khác biệt ngôn ngữ rồi văn hóa mọi thứ. 어쨌든 현재 베트남에 수많은 한국 연예인들이 왔다가 이제 사실 성공한 사례라고는 이제 한두 명 정도밖에 없는데, 이게 아무래도 언어나 문화적인 그 문제가 좀 있는 것 같더라고요. 네, 저도 이제 파라다이스 아일랜드 MC셨던 하리원 씨 보면서 와, 진짜 저런 언니처럼 되고 싶다, 너무 멋있다, 이렇게 생각을 했었는데요. 저는 의외로 문화적인 차이가 그렇게 큰가? 왜냐면 잘 모르겠어요. 왜냐면 제가 여기서 베트남 분들이랑 이야기를 하다 보면 좀 공통점이 되게 많거든요. 뭐가 다른지 잘 차이점이 많이 없을 정도로. 그래서 문화적인 차이라기보다는 제가 생각하기에는 언어적인 장벽이 좀 크지 않을까, 이런 생각이 좀 들어요. Thật ra chị Harry Won cũng từng là MC cho Đã Thiên Đường ạ. Thì em cũng nhìn chị ấy vào, em rất là muốn giống như chị ấy ở Việt Nam. Còn thực ra về văn hóa thì em cũng không có thấy khác biệt nhiều cho lắm trong với Việt Nam và Hàn Quốc ạ. Cho nên chắc là cản vật thì chắc sẽ là về ngôn ngữ sẽ là nhiều hơn là văn hóa. Còn Minh Dân thì suy nghĩ như thế nào? 민정 씨는 어떻게 생각하세요? 저는 아무래도 언어가 다르긴 하지만 또 베트남 분들이 제가 까먹만 해도 좋아해 주셔서 저는 너무 그분은 좋고, 또 베트남은 그 길강아지가 너무 귀여워요. 지금도 제가 사는 곳 강아지를 아침마다 목욕시키고 있는데, 그래서 저는 이 부분이 너무 좋습니다. Thực ra mỗi lần em đi ra ngoài đường, em chỉ cần nói cảm ơn thì mọi người đều rất là thích em nói từ cảm ơn. Và ở Việt Nam thì em thấy rất là có nhiều chó hoang đi ngoài đường, mà em rất là thích chó. Kể cả trước nhà em có lâu lâu có mấy con chó đi ngang qua đi qua lại, em thường dắt về nhà em tắm cho nó hàng ngày luôn ạ. Nhưng mà cái suy nghĩ của bạn về cái giải trí đó nó như thế nào? 네, 베트남에 있는 어쨌든 예능이나 이런 방송업계에 대한 그런 거 어떻게 생각하세요? 물론 한국이랑은 되게 달라요. 왜냐면 한국은 조금 시간 딱딱딱 정해서 하고 좀 칼 같은 부분이 있는 것 같아요. Thực ra cũng hơi khác với Hàn Quốc một chút. Thì ở bên Hàn Quốc thì họ sẽ đưa ra một cái timeline thời gian cố định, và họ sẽ làm sao có thể mình giữ theo khung thời gian đó. 그리고 베트남 같은 경우에는 비교적 촬영 시간이 좀 더 길고 좀 더 힘든 부분이 있지만 그래도 그만큼 좀 사람들끼리 끈끈해질 수 있는 장점이 있는 것 같아요. Thì còn ở Việt Nam thì thời gian quay thì sẽ thường dài hơn ở bên Hàn Quốc nhiều hơn. Nhưng mà do đó thì bên em có thể làm thân với các nhân viên và các ekip ở trường quay nhiều hơn ạ. Nhưng mà với công chúng của Việt Nam á, thì thật ra là họ thích ca sĩ là nhiều, cũng như là diễn viên là nhiều. Mà thế mạnh của hai bạn thì lại thiên về vũ đạo á, thì sợ nó hơi bất lợi một chút xíu đó. Thì nếu như là các bạn có ý định là tiếp cận thêm với thị trường giải trí Việt Nam thì các bạn nghĩ là mình có nên thêm một cái sở đoản nào đó hay không? 사실 베트남에는 이제 가수나 이제 배우분들을 조금 더 좋아하는 경우가 있는데, 근데 두 분은 어쨌든 지금 무용 쪽이나 춤추는 쪽으로 좀 치우쳐져 있다 보는데, 혹시 다른 쪽으로 좀 추가하실 계획이 있으신가요? 저는 가수보다는 연기를 하고 싶다는 생각이 너무 커서 기회가 된다면 연기도 같이 하고 싶어요. Thực ra em thì ngoại trừ hát ra, em thì muốn làm diễn viên. Nên chắc nếu mà được cơ hội thì em cũng sẽ rất là muốn làm diễn viên ở Việt Nam ạ. Nó cũng sẽ khó về vấn đề ngôn ngữ. 그것도 언어 때문에 좀 문제가 있을 것 같아요. 그래서 열심히 배우고 있어요. Nên em đang cố gắng học tiếng Việt ạ. Còn Minh Dân? 민정 씨는요?
저도 원래 연기를 조금 하긴 했었지만 그래도 제가 이번에 무대를 하면서 무대 위에 설 때 또 떨림을 너무 좋아하다 보니까 또 사실 지금 준비하는 게 있는데 아마 내년쯤 제가 가수가 되어 있지 않을까라는 생각하고 있습니다. Thật ra em có một sự bí mật là vào đầu năm sau chắc em sẽ trở thành một ca sĩ và trở lại ở Việt Nam ạ. Wow. Là mình đã có một công ty quản lý ở Việt Nam rồi hả? 그러면 베트남에 있는 소속사가 하나 있으신 상황인가요 지금? 현재는 없지만요. 언제든지 연락 주세요. Hiện tại thực ra là không có nhưng mà mọi người có thể liên lạc cho tôi ạ. Wow. Cũng không có dễ dàng đâu nha. 전혀 쉽지 않을 거예요. Một cái vấn đề nữa là mình nghe nói, không biết có chính xác hay không, nói là các bạn nghệ sĩ Hàn Quốc thì thường là cách xê hơi bị cao á, cho nên là người ta cũng rất là ngại nữa. 사실 또 다른 문제 중 하나가 어쨌든 한국의 출연자분들의 이제 출연료라고 하죠. 이게 조금 높은 부분이 좀 없지 않아 있어요. 그치만 저희가 매력적이기 때문에 충분히 후회하지 않으실 거예요. 이렇게 잘라? 다시 갈까요? 알았어. 그치만 저희가 정말 최선을 다하고 있고 배워가는 입장이니까 열심히 할게요, 여러분. Nhưng mà thực ra bọn em cũng đang cố gắng rất là nhiều nên mong mọi người có thể liên lạc nhiều cho ạ. Thì về vấn đề cách xê đó, Huyeon có muốn nói gì không? 그 높은 출연료에 관련해서 혹시 하고 싶은 말이 있을까요, 훈 씨? 뭔가 제가 돈적인 걸로 그렇게 일을 하려고 하진 않아서 아직까지는 이제 출연료가 나 여기가 더 적다 이런 생각은 별로 안 하고 있었어요. 그래서 돈보다는 조금 더 제가 마음이 끌리는 걸 하고 싶어요. Thật ra riêng em thì em cũng không có so sánh tiền gì cho lắm. Thật ra em chỉ so sánh là chắc mình thích nơi này hơn, mình sẽ đi nơi này hơn là em nhìn về các xe hơn nhiều. Thì hai bạn đều bước ra từ một cái chương trình hẹn hò mà khán giả Việt Nam biết đến các bạn đó. Thì giả sử về khía cạnh tình cảm, các bạn đến Việt Nam qua lại nhiều lần, các bạn nếu có một cái tiếc sét ái tình với một anh nào đó ở Việt Nam thì các bạn có nghĩ đến cái ý định là mình sinh sống tại Việt Nam hay không? 어쨌든 두 분 다 이제 연애 프로그램 출신이잖아요. 근데 어쨌든 베트남에서 이제 지내다가 혹시나 어떤 베트남 남성분한테 이제 사랑에 빠지게 되면은 베트남에서 어쨌든 삶을 이어나갈 생각이 있으실까요? 저는 너무 오픈 마인드고 사실 Thật ra em rất là cởi mở về việc này. 네, 좋아하는 사람이 생긴다면 이게 국경이 중요한 건 절대 아니라고 생각을 해요. Cho nên nếu mà mình chỉ cần yêu thôi thì chắc nơi ở và quốc tịch thì mình sẽ không cần quan trọng lắm ạ. 문제는 제가 여기서 사람을 만날 기회가 별로 없다는 거. Nhưng mà hiện tại thật ra em rất là ít cơ hội để có thể gặp người nào đó ở đây ạ. 네, 사랑에 빠진다면 국경은 중요하지 않습니다. Cho nên nếu mà em chỉ cần yêu thôi thì em sẽ không có quan trọng về việc đó lắm ạ. Thì mình mới nói là có điều kiện là gặp gỡ Michael Trung với Mạnh Kiên nhiều, có thể là những người đó sẽ giới thiệu cho mình. 최대한 말끝증하고 낀 많이 연락해서 더 다른 사람 만날 수 있는 기회를 만들어 달라고 하면 될 것 같아요. 연락해야겠네요 오늘. Vậy chắc hôm nay để em về em liên lạc hai người đó. Còn Minyeon? 민영 씨는요? 저도 좋다고 생각해요. 실제로 제 주변 분들 중에서 이제 아이 키울 때 베트남에서 키우시는 분이 되게 많아요. 공부도 시키기도 하고. 그래서 저도 나중에 해외에서 살고 싶다라는 생각이 있기 때문에 걱정은 안 되고 또 베트남이랑 한국이 가깝기 때문에 문제가 되지 않는다 생각해요. Và thật ra xung quanh em có rất là nhiều người đang có gia đình và đang nuôi con ở Việt Nam rất là nhiều, cho nên về Việt Nam ở thì chắc sẽ không là một vấn đề đối với em ạ. Và ví dụ như là Đảo Thiên Đường mùa thứ 2 hay là một cái reality show nào đó về hẹn hò, nếu hai bạn đang available thì hai bạn có muốn thử thách một lần nữa hay không? 뭐 파라다이스 아일랜드 시즌 2나 뭐 또 다른 연애 프로그램에서 이제 연락이 오면은 또 참여하실 계획이 있으실까요? 실제로 제가 12월 달에 한국에서 연애 프로그램 출연 제안을 받았었어요.
Thực ra vào tháng 11 em có nhận được một lời mời tham gia một chương trình hẹn hò ở bên Hàn Quốc nữa. 그래서 이제 제가 파라다이스 아일랜드에서 최종 커플로 선택이 되지 않았기 때문에 이런 기회가 온다면 또는 MC 제안을 받는다면 너무 영광입니다. Cho nên nếu mà có ai gửi lời mời tham gia chương trình hẹn hò hoặc là làm MC gì đó thì chắc em sẽ tất nhiên tham gia. Vậy hỏi thêm một xíu là cái lời mời đó bạn có nhận hay không, và nếu mà nhận lời mời thì liệu có thay đổi ở một cái hình ảnh là Huyeon khác không, hay là giống như là Huyeon ở trong Đảo Thiên Đường? 그래서 그 프로그램 만약에 가셨나요? 그 프로그램에? 그리고 만약에 가셨다면 시즌 1 때 후연하고 좀 달라진 모습이 있을까요? 이번에는 이제 또 한 해 연애 프로그램 2개는 조금 또 이제 스케줄도 맞지 않아서 이번에는 거절을 했는데, 나중에 또 시간이 흐른 다음에 그런 제안을 받는다면 또 긍정적으로 생각을 해보려고 합니다. Thật ra một năm mà tham gia 2 chương trình hẹn hò chắc sẽ là hơi mệt lắm. Và cũng tất nhiên là do lịch trình của em không khớp nên em đã không có thể chấp nhận chương trình đó. Và cho nên nếu mà trong tương lai sau một thời gian nào đó, nếu mà có một lời mời đó thì chắc em cũng sẽ tham gia. Cũng hơi uổng nha, tại nhiều khi cũng có cơ hội quen biết được những người, nói chung là biết đâu mình tìm được một người rất là phù hợp với mình thì sao. 조금 아쉽긴 하네요. 혹시 모르죠. 그 프로그램에서 또 다른 사랑을 찾을지. còn 민정 씨는요? 저는 그게 사실 연애 프로그램이 감정 소모가 진짜 엄청 나잖아요. 특히 제가 했던 프로그램은 핸드폰도 뺐고 무인도에 들어갔기 때문에 똑같은 프로그램은 안 할 것 같고요. 조금 더 나은 환경이면 가고 싶기도 해요. Thật ra về chương trình Single Inferno 3, lúc đó họ đã không cho em sử dụng điện thoại và em đã bị nhốt ở một đảo hoang. Cho nên lúc đó rất là khó và các tình cảm của em cứ đi lên đi xuống hoài rất là nhiều, nên chắc nếu mà là chương trình Single Inferno thì em sẽ không đi. Nhưng mà nếu mà chương trình khác, nếu mà hoàn cảnh tốt hơn thì chắc em có thể đi tham gia. 민정 có xem qua Đảo Thiên Đường chưa nhỉ? 민정 씨 혹시 파라다이스 아일랜드 좀 보셨을까요? 제가 사실 여기 오기 전에 후연이가 뭐가 나올 것 같아가지고 돌려봤거든요. Thật ra trước khi em vô đây em đã có coi qua một chút video về Huyeon. Thế thì thấy Huyeon như thế nào? Huyeon이 좀 어떠세요? ở trong chương trình đó thôi nha. 그 프로그램에서만요. 정말 소녀 같고 như là một em bé nhỏ nhắn, 눈물이 많다. rất là nhiều nước mắt. 근데 실제로 보니까 장난기도 되게 많고. Nhưng mà ngoài thực tế đời thật thì rất là hay chọc ghẹo. 맨날 언니 놀자 막 이래가지고. ngày nào cũng kêu chị ơi chơi với em đi. 되게 실제로는 더 밝은 친구구나를 알게 됐던 것 같아요. Nhưng mà sau ngoài đời thì em có thể cảm thấy là bạn ấy rất là một người rất là vui vẻ. Nhiều người rất là thắc mắc ở cái chỗ là Huyeon á là một người mà đúng cái mẫu phụ nữ mà những người đàn ông rất là thích luôn á, mà không hiểu sao thành ra người ta sẽ cũng hơi hoang mang là một người mà đúng gu của những người đàn ông thích như vậy mà cuối cùng là ra về sớm và không có ai hết á. 사실 후연 씨는 수많은 베트남 남자들의 이상형 중 하나이거든요. 그래서 사실 후연 씨가 이제 떨어졌을 때 많은 사람들이 당황했어요. 왜 저런 사람을 떨어뜨렸을까 이런 생각을 많이 했었어요. 그러게요. 거기 보는 눈이 없었네. 아쉽게 됐네요. Em cũng cảm thấy rất là tiếc ạ. Chị Minh Nhân thì nói là chắc mọi người đó không có ánh mắt nhìn tốt. Nhưng mà Huyeon thì có xem chương trình của 민정 tham gia không? 후연 씨는 민정 씨의 솔로 지옥 보셨나요? 저는 그 모든 전체 이야기를 보진 않고 짧게 잘린 내용들을 봤었어요. 그때 이제 미녀 언니를 딱 봤는데 되게 예쁘게 생긴 거예요. 그래서 이제 댄싱 위드 스타즈 이제 앞두고 나서 언니를 직접 보기 전에 조금 이제 언니랑 정말 친해질 수 있을까? 뭐 이런 생각을 좀 했어요, 사실. 왜냐면 이제 제가 언니가 눈이 너무 큰 거예요. 그래서 얘기하다가 이제 약간 쫄면 어떡하지? 실제로 보니까 너무 다정하고 정이 많은 언니예요. 미안. 화이팅. Thực ra em cũng đã coi qua Single Inferno 3 một chút. Không phải là em coi hết mọi tập, nhưng mà em đã coi qua một số clip nho nhỏ. Thì em cảm thấy chị ấy rất là đẹp. Và sau khi em đã gặp chị ấy ngoài đời thì em cảm thấy ánh mắt của chị ấy rất là to.
Thì mỗi lần em sợ em nói chuyện với chị ấy, không biết mình có thể làm thân với chị ấy hay không, rồi không biết mình sợ mình bị sợ thì sao ta. Hết rồi ạ. Hết rồi hả? Tại thấy nói nhiều quá mà. Thì do thời lượng của chương trình thì cũng giới hạn thôi, cho nên là chúng ta cũng sẽ ngừng cuộc trò chuyện ở đây. Cho nên là muốn hỏi một câu cuối thôi, bây giờ chương trình mới phát một chút xíu thôi, cho nên là không biết là hai bạn có nghĩ là hai bạn sẽ đi đến nước cùng á, nó tập cuối cùng và có những cái cơ hội trong chương trình Biết Nhảy Hoàng Vũ hay không? 저희가 어쨌든 이 방송도 이제 마감 시간이 거의 다 되어서 어쨌든 마지막 질문 하나 하자면은 댄싱 위드 스타즈에서 혹시 마지막까지 갈 수 있을 것 같다고 생각하시나요? 제가 처음부터 잘하는 사람은 아니지만 어쨌든 또 1화, 2화 나가면서 좀 슬픈 모습 많이 보여드렸는데 저는 아까도 말씀드렸지만 되게 발전하는 사람이라고 생각을 해요. 그래서 열심히 노력한 만큼 좋은 결과 있을 것 같습니다. Thì thật ra em ban đầu tập 1, tập 2 thì không có được nhiều điều tốt về em cho lắm. Nhưng mà mọi người sẽ thấy rằng là em đã phát triển rất là nhiều và chắc em nghĩ sẽ có thể đi tới cùng ạ. Còn 민요? 다들 너무 잘하고 매력 있는 친구들이지만 저도 제 모습 잘 보여준다면 좋은 결과 있을 거라고 생각합니다. Em cũng nghĩ rằng mọi người đều nhảy rất là hay, nhưng mà chắc em nghĩ em chỉ cần tập luyện tốt hơn thì em có thể đi tới cuối cùng luôn ạ. Wow, tức là sẽ là hai điểm nhấn rất là lớn của Biết Nhảy Hoàng Vũ năm nay đúng không? 그러면 올해 댄싱 위드 스타즈의 가장 큰 스포트라이트겠네요, 두 분 다. 그럼요. tất nhiên rồi. tất nhiên rồi. Và tức là các bạn đã quay xong chưa hả? 혹시 촬영이 다 끝나셨나요 지금? 아니요, 이제 준결승이랑 결승 남아있어요. Dạ không, hiện tại thì em còn đang quay semi-final và final ạ. Thế thì chúc hai bạn sẽ giành được những cái giải thưởng cao nhất tại Biết Nhảy Hoàng Vũ năm nay, cũng như là hy vọng có cơ hội gặp lại các bạn với những cái vai trò khác trong những cái chương trình khác tại Việt Nam này ha. 그러면 댄싱 위드 스타에서 좋은 결과 이루어지길 바라겠으며 이제 베트남에서 나중에 다른 프로그램들에 참여하게 되고 또 다시 만날 수 있는 기회가 있었으면 좋겠어요. 감안. 감안. 바이바이, love you. 바이바이.